Chào mừng bạn đến với Suy Ngẫm Channel. Hôm nay Suy Ngẫm Channel sẽ chia sẻ với bạn cuốn sách có tựa đề là Bạn trở thành những gì bạn nghĩ. Bí quyết để biến đổi cuộc sống của bạn. Viết bởi Justice O. Malcolm. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu bí quyết để biến đổi cuộc sống của bạn nằm ngay trong chính những suy nghĩ bạn nghĩ mỗi ngày? Hãy tưởng tượng một cuộc sống nơi ước mơ của bạn không chỉ là khát vọng, mà trở thành hiện thực được tạo ra bởi sức mạnh của tâm trí bạn. Trong cuốn sách này, Bạn trở thành những gì bạn nghĩ, chúng tôi sẽ tiết lộ cách suy nghĩ của bạn định hình thực tế của bạn và làm thế nào bạn có thể tận dụng sức mạnh này để tạo ra cuộc sống mà bạn mong muốn. Bạn đã bao giờ nhận thấy tâm trạng của mình thay đổi như thế nào dựa trên những gì bạn tập trung vào chưa? Một suy nghĩ tích cực có thể nâng cao tinh thần của bạn, trong khi một suy nghĩ tiêu cực có thể khiến bạn thất vọng. Hiện tượng này không chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên, mà là minh chứng cho sức mạnh đáng kinh ngạc của tâm trí bạn. Cuốn sách này sẽ hướng dẫn bạn làm chủ sức mạnh đó, chỉ cho bạn cách sử dụng suy nghĩ của mình để biến đổi mọi khía cạnh của cuộc sống. Chúng ta bắt đầu với nguyên tắc cơ bản. Suy nghĩ của bạn là nền tảng của thực tế. Mỗi suy nghĩ phát ra một rung động, ảnh hưởng đến cảm xúc, hành động và cuối cùng là hoàn cảnh sống của bạn. Bằng cách kiểm soát suy nghĩ, bạn có thể hướng cuộc sống của mình theo hướng mong muốn. Cuốn sách sẽ dạy bạn cách nhận thức và chọn lọc những suy nghĩ hỗ trợ mục tiêu của bạn. Hãy xem xét những người thành công trên nhiều lĩnh vực khác nhau. Họ thường gán thành tích của mình cho tư duy tích cực và sức mạnh của sự hình dung. Bằng cách tập trung vào mục tiêu và duy trì quan điểm tích cực, họ thu hút cơ hội và vượt qua chướng ngại dễ dàng hơn. Bạn sẽ học các kỹ thuật tương tự, bắt đầu với thực hành suy nghĩ tích cực và hình dung để tạo ra bản thiết kế tinh thần cho thành công của bạn. Chúng ta cũng sẽ khám phá khoa học đằng sau sức mạnh của tâm trí. Khoa học thần kinh hiện đại chỉ ra rằng bộ não của chúng ta có khả năng thay đổi đáng kể, gọi là tính dẻo của tế bào thần kinh. Bằng cách suy nghĩ tích cực và hình dung kết quả mong muốn, bạn có thể tái cấu trúc não bộ để hỗ trợ mục tiêu của mình. Cuốn sách này giải thích những nguyên tắc khoa học một cách dễ hiểu, cung cấp cho bạn kiến thức để thay đổi cuộc sống. Tuyên bố affirmations là một công cụ mạnh mẽ khác. Những lời khẳng định này củng cố ý định của bạn và giúp bạn chuyển từ nghi ngờ sang tự tin. Cuốn sách sẽ hướng dẫn bạn tạo ra những khẳng định hiệu quả và tích hợp chúng vào thói quen hàng ngày. Mỗi bài học trong cuốn sách bao gồm các hướng dẫn cụ thể và hoạt động bạn có thể áp dụng ngay lập tức. Dù bạn mới bắt đầu hay đã quen thuộc với các khái niệm này, bạn sẽ tìm thấy những hiểu biết có giá trị cộng hưởng với bản thân lý tưởng của mình. Khi bắt đầu hành trình này, hãy nhớ rằng sức mạnh để biến đổi cuộc sống nằm trong bạn. Bằng cách làm chủ suy nghĩ, bạn có thể tạo ra một cuộc sống đầy đủ sự phong phú, niềm vui và thỏa mãn. Bạn tin những gì bạn nghĩ, bạn trở thành những gì bạn nghĩ, và thực tế của bạn được định hình bởi những suy nghĩ đó. Cuốn sách này cung cấp một phương pháp đơn giản để hiểu hành trình biến đổi, tiết lộ một thế giới nơi suy nghĩ của bạn có thể làm nên điều kỳ diệu. Bạn đã sẵn sàng khai thác tiềm năng của tâm trí mình chưa? Chào mừng đến với Bạn trở thành những gì bạn nghĩ. Hãy cùng nhau bắt đầu cuộc hành trình này và mở khóa tiềm năng phi thường của tâm trí bạn. Tôi nhận thấy rằng 72% bạn nghe video của chúng tôi chưa đăng ký kênh. Xin vui lòng giúp đỡ và ủng hộ kênh bằng cách nhấn nút đăng ký và thích video. Cảm ơn vì đã truyền cảm hứng để chúng tôi tạo thêm nội dung cho bạn. Chương 1. Mở khóa sức mạnh của suy nghĩ của bạn. Khai thác sức mạnh của suy nghĩ của bạn có thể là một trải nghiệm biến đổi, cho bạn khả năng định hình thực tế của mình và trở thành người mà bạn khao khát trở thành. Nghĩ về tâm trí của bạn như một khu vườn, nơi suy nghĩ của bạn là những hạt giống. Bạn có sức mạnh để trồng những bông hoa đẹp hoặc để cỏ dại tràn ngập không gian của bạn. Điều này hoàn toàn phụ thuộc vào hạt giống bạn chọn để tưới nước và nuôi dưỡng. Bây giờ chúng ta hãy phân tích một chút. Suy nghĩ của bạn rất mạnh mẽ vì chúng ảnh hưởng đến cảm xúc của bạn, từ đó định hình hành động của bạn. Khi bạn liên tục tưới những hạt giống của sự tích cực, lạc quan và kiên cường trong khu vườn tâm trí của bạn, bạn sẽ bắt đầu nhận thấy sự thay đổi trong trạng thái cảm xúc của mình. Bạn sẽ cảm thấy lạc quan hơn, kiên cường hơn và có nhiều khả năng giải quyết các thách thức hơn. Hành động của bạn sẽ bắt đầu phản ánh những cảm xúc tích cực này.
thúc đẩy bạn hướng tới mục tiêu và nguyện vọng của mình. Đây không phải là một số khái niệm thần bí không thể tiếp cận. Nó dựa trên khoa học thần kinh. Não của bạn là một cơ quan thích ứng, liên tục tự thay đổi dựa trên suy nghĩ và kinh nghiệm của bạn. Quá trình này được gọi là sự dẻo dai thần kinh, có nghĩa là bằng cách lựa chọn suy nghĩ của bạn một cách có ý thức, bạn đang định hình lại bộ não của mình theo đúng nghĩa đen. Bây giờ chúng ta hãy đồng cảm. Không phải lúc nào cũng dễ dàng nuôi dưỡng những suy nghĩ tích cực, đặc biệt là khi cuộc sống ném những quả bóng cong. Nhưng hãy nhớ rằng, bạn không đơn độc trong cuộc hành trình này. Điều quan trọng là phải kiên nhẫn với chính mình, bắt đầu từ những bước nhỏ và dần dần xây dựng. Hãy nhớ rằng mỗi khu vườn bắt đầu với một hạt giống và khu vườn tâm trí của bạn cũng vậy. Mở khóa sức mạnh của suy nghĩ của bạn là bước đầu tiên để trở thành kiến trúc sư của thực tế của bạn. Bạn đã có cái này. Chương 2. Xác định các mẫu suy nghĩ tiêu cực. Mặc dù khai thác sức mạnh của suy nghĩ của bạn là một bước khởi đầu quan trọng, nó cũng cần thiết để phát hiện và giải quyết bất kỳ tiêu cực nào. Các kiểu suy nghĩ tiêu cực có thể ngăn cản bạn tiến bộ. Những mô hình này thường bắt nguồn từ nỗi sợ hãi, bất an hoặc chấn thương trong quá khứ và có thể vô tình định hình thực tế của bạn theo những cách bạn không có ý định, cản trở nỗ lực của bạn để tạo ra cuộc sống bạn thực sự mong muốn. Bạn có thể hỏi, làm cách nào để xác định những kiểu suy nghĩ tiêu cực này? Dấu hiệu đầu tiên của tiêu cực thường là cảm giác bất an hoặc khó chịu. Bạn có thể cảm thấy lo lắng, cáu kỉnh hoặc chỉ cảm thấy tắt mà không biết tại sao. Đó là bởi vì suy nghĩ của bạn không phải là sự cố cô lập. Chúng được kết nối với nhau, hình thành một mạng lưới ảnh hưởng đến cảm xúc, hành vi và trạng thái tinh thần tổng thể của bạn. Một manh mối khác là sự tái diễn của một số suy nghĩ tiêu cực. Nếu bạn thường thấy mình suy nghĩ, tôi không đủ tốt hoặc tôi luôn làm rối tung lên, bạn có thể bị mắc kẹt trong một vòng lặp suy nghĩ tiêu cực. Những vòng lặp này có thể khó thoát ra khỏi, nhưng nhận thức là bước đầu tiên. Chương 3. Trau dồi thói quen tinh thần tích cực. Chuyển trọng tâm của bạn sang việc trau dồi thói quen tinh thần tích cực là một bước chuyển đổi đúng hướng và nó dễ dàng hơn bạn nghĩ. Đó là tất cả về việc đưa ra quyết định, có ý thức để thay đổi và cam kết với nó. Vâng, nó cần thời gian và nỗ lực, nhưng phần thưởng là vô cùng lớn và những tác động lâu dài có thể thay đổi cuộc sống của bạn. Bắt đầu với những suy nghĩ tốt và thay thế bất kỳ tiêu cực nào bạn có bằng chúng. Điều này không có nghĩa là bỏ qua bất kỳ vấn đề nào. Đúng hơn, nó có nghĩa là đối đầu với chúng bằng một thái độ lạc quan và khung chủ động của tâm trí. Để tôi đưa ra một ví dụ, thay vì nói với chính mình rằng tôi không thể làm điều này, bạn nên nói với bản thân rằng tôi sẽ tìm cách hoàn thành nó. Sự thay đổi quan điểm dường như không đáng kể này có khả năng có ảnh hưởng đáng kể đến sức khỏe tinh thần của bạn. Ghi nhận và ăn mừng thành tích của bạn, bất kể chúng có vẻ nhỏ như thế nào. Điều này xây dựng sự tự tin và củng cố một triển vọng tích cực. Tương tự, thực hành lòng biết ơn là một công cụ mạnh mẽ có tiềm năng tăng đáng kể tính tích cực. Bằng cách thừa nhận những điều tốt đẹp trong cuộc sống của bạn, bạn đang rèn luyện tâm trí của mình để tập trung vào sự tích cực. Bao quanh bạn với sự tích cực, bao gồm những người, môi trường và trải nghiệm nâng đỡ bạn. Tiêu cực có thể lây lan, nhưng tích cực cũng vậy. Chương 4. Khai thác vào tiềm thức. Bao giờ bạn tự hỏi về sức mạnh tiềm ẩn mà tiềm thức của bạn nắm giữ đối với cuộc sống? Đó là một nguồn tiềm năng khổng lồ mà bạn có thể khai thác để định hình thực tế của mình. Phần này của tâm trí hấp thụ thông tin như một miếng bọt biển, ảnh hưởng đến hành động, phản ứng và quyết định của bạn, ngay cả khi bạn không nhận ra. Hiểu tiềm thức của bạn bắt đầu bằng việc nhận ra sự ảnh hưởng của nó. Nó là một đối tác thầm lặng trong cuộc sống của bạn, xây dựng thực tế dựa trên thông tin được lưu trữ. Tiềm thức không bị lung lay bởi logic hay lý trí, mà bởi cảm xúc và niềm tin đã ăn sâu. Vì vậy, nếu bạn đã từng thấy mình phản ứng tự động với các tình huống, đó chính là tiềm thức của bạn đang làm việc. Để khai thác sức mạnh này, bạn cần thiết lập một kết nối với tiềm thức của mình. Quá trình này không đáng sợ như bạn nghĩ, mà chỉ đơn giản là xây dựng sự chánh niệm, nhận thức được suy nghĩ và hiểu cảm xúc đằng sau hành động của bạn. Bạn có thể bắt đầu bằng cách chú ý đến giấc mơ của mình. Chúng là một kênh trực tiếp tới tiềm thức.
Phân tích và giải mã giấc mơ sẽ giúp bạn hiểu rõ hơn về tiềm thức của mình. Hãy luôn nhớ rằng, tiềm thức là một đồng minh đáng tin cậy, luôn hoạt động ngay cả khi bạn không có ý thức suy nghĩ. Nó không phải là một thế lực lừa đảo, và với các công cụ và kỹ thuật phù hợp, bạn có thể hướng dẫn tiềm thức của mình hướng tới kết quả tích cực. Bạn có sức mạnh để định hình suy nghĩ và mở rộng ra định hình thực tế của mình. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá cách bạn có thể hình dung những kết quả mong muốn này. Nhưng bây giờ, hãy nhớ rằng tiềm thức là một nguồn tài nguyên chưa được khai thác, chờ đợi để được khám phá. Chương 5. Hình dung kết quả mong muốn của bạn. Thường thì chìa khóa để đạt được mục tiêu nằm ở khả năng tưởng tượng chúng một cách sống động. Kỹ thuật xây dựng một hình ảnh tinh thần về một sự kiện sẽ diễn ra trong tương lai được gọi là trực quan hóa. Đây là một công cụ mạnh mẽ giúp bạn tạo ra thực tế của mình. Nó không phải là ma thuật mà là khoa học. Vì bộ não của bạn có xu hướng hoạt động theo những gì nó hình dung, dẫn dắt bạn hành động theo cách biến tầm nhìn thành hiện thực. Hãy tưởng tượng những giấc mơ của bạn với càng nhiều chi tiết càng tốt. Nếu bạn đang hướng tới một công việc mới, hãy hình dung mình trong vai trò đó. Hình dung không gian làm việc, đồng nghiệp và nhiệm vụ của bạn. Cảm nhận niềm vui khi hoàn thành một dự án, sự hợp tác và niềm tự hào về đóng góp của mình. Chi tiết hơn bạn có thể tưởng tượng, điều đó càng trở nên thực với bộ não, và bạn càng có động lực để đạt được nó. Tuy nhiên, hãy nhớ rằng trực quan hóa không phải là một thỏa thuận một lần. Tính nhất quán là chìa khóa. Hãy biến nó thành một phần của thói quen hàng ngày, bằng cách dành vài phút mỗi ngày đắm chìm trong thực tế tưởng tượng của bạn. Bạn sẽ bắt đầu nhận thấy những thay đổi trong hành vi và tư duy của mình phù hợp với mục tiêu. Nhưng không chỉ về bức tranh lớn, việc hình dung các bước cụ thể mà bạn cần thực hiện để đạt được mục tiêu cũng rất quan trọng. Hình dung những thách thức và cách bạn sẽ vượt qua chúng. Cách tiếp cận này không chỉ tăng cường sự tự tin mà còn giúp bạn chuẩn bị tốt hơn cho những trở ngại thực tế. Chương 6. Khẳng định cho sự thay đổi mang tính biến đổi. Bạn có thể thúc đẩy bản thân hướng tới sự thay đổi cách mạng bằng cách khai thác sức mạnh của những khẳng định tích cực. Điều này có thể tạo tiền đề cho sự thay đổi tư duy sẽ xác định lại thực tế của bạn. Giống như một vận động viên hình dung chiến thắng trong một cuộc đua, bạn được khuyến khích hình dung thành công của mình. Tuy nhiên, hình dung sẽ được khuếch đại khi kết hợp với khẳng định. Sử dụng cả hai công cụ mạnh mẽ này, bạn có khả năng điều chỉnh lại bộ não, thay đổi cách bạn nhìn và tương tác với thế giới xung quanh. Khẳng định là những tuyên bố tích cực và cụ thể, được thiết kế để giúp bạn vượt qua những suy nghĩ tiêu cực tự đánh bại. Chúng hoạt động như la bàn, hướng dẫn bộ não của bạn tiến gần hơn tới mục tiêu. Khi bạn lặp lại những lời khẳng định này, bạn không chỉ đơn thuần lặp lại một tập hợp từ, mà còn truyền đạt thông điệp vào tiềm thức. Ví dụ, nếu bạn đang đấu tranh với lòng tự trọng, một lời khẳng định như "tôi xứng đáng và vô giá" có thể giúp bạn định hình lại hình ảnh bản thân. Khi lặp lại liên tục, bộ não bắt đầu chấp nhận điều này như sự thật, thay đổi suy nghĩ của bạn và cuối cùng là thực tế của bạn. Hãy nhớ rằng, khẳng định luôn phải ở thì hiện tại, như thể điều bạn đang khẳng định đã xảy ra. Đây là cách mạnh mẽ để đánh lừa tâm trí, tin rằng kết quả mong muốn của bạn nằm trong tầm tay, do đó thúc đẩy bạn đến gần hơn với mục tiêu. Chương 7. Vượt qua niềm tin hạn chế. Bất chấp sức mạnh của những lời khẳng định của bạn, hành trình hướng tới một tư duy tích cực có thể gặp phải rào cản dưới hình thức niềm tin hạn chế mà bạn có. Những niềm tin này ăn sâu vào chính bạn và có thể làm giảm sự lạc quan của bạn, phá hoại nỗ lực của bạn và khiến bạn bị mắc kẹt trong một chu kỳ nghi ngờ bản thân. Tuy nhiên, đây không phải là một trở ngại không thể vượt qua. Bằng cách nghiêm túc đối mặt với những niềm tin hạn chế này, bạn có thể bắt đầu định hình lại thực tế của mình. Trước hết, xác định những niềm tin hạn chế này là gì. Chúng thường được ngụy trang thành sự thật phổ quát hay chỉ là cách mọi thứ đang diễn ra. Bạn có thể tin rằng bạn không đủ tốt, bạn không thể thành công, hoặc bạn được định sẵn để thất bại. Những niềm tin này không phải là sự thật, chúng chỉ là sự phản ánh của những trải nghiệm trong quá khứ và điều kiện xã hội. Một khi được xác định, hãy thách thức những niềm tin này. Tự hỏi bản thân niềm tin này đến từ đâu? Nó dựa trên thực tế hay chỉ là sản phẩm của sự sợ hãi hoặc bất an?
Nó có phục vụ bạn theo cách tích cực nào không? Nếu không, đã đến lúc để nó đi. Giai đoạn tiếp theo là thay thế những niềm tin hạn chế này bằng những niềm tin đang thăng hoa. Đây không phải là phủ nhận thực tế, mà là việc chọn một quan điểm tích cực hơn. Bạn không bỏ qua khuyết điểm của mình, bạn đang thừa nhận tiềm năng của mình. Bạn không phủ nhận quá khứ của bạn, bạn đang tập trung vào tương lai của bạn. Chương 8. Chánh niệm và tập trung vào khoảnh khắc hiện tại. Bây giờ khi bạn tiến lên trên hành trình của mình, hãy ôm lấy chánh niệm và tập trung vào thời điểm hiện tại. Trở nên cần thiết để thực sự trở thành những gì bạn nghĩ. Chánh niệm không chỉ là một từ thông dụng thời thượng. Đó là trạng thái hoàn toàn có ý thức và tham gia vào những gì đang xảy ra ngay bây giờ. Đó là về việc làm dịu cuộc trò chuyện trong tâm trí bạn và chú ý đến ở đây và bây giờ. Thực hành này không chỉ giúp bạn giữ vững lập trường, mà còn đóng một vai trò quan trọng trong việc định hình thực tế của bạn dựa trên suy nghĩ của bạn. Khi bạn lưu tâm, bạn nhận thức rõ hơn về suy nghĩ của mình. Bạn có thể quan sát chúng mà không cần phán xét và để chúng chảy mà không giữ chúng hoặc đẩy chúng ra xa. Đó là một loại vệ sinh tinh thần, giúp bạn làm sạch tâm trí tiêu cực và hạn chế những suy nghĩ thường dẫn đến tự phá hoại bản thân. Tập trung vào thời điểm hiện tại cũng giúp bạn nhận ra sức mạnh của suy nghĩ của bạn. Quá khứ đã xảy ra và tương lai là không chắc chắn, nhưng hiện tại là những gì bạn có quyền kiểm soát. Bằng cách tập trung vào hiện tại, bạn có thể định hướng suy nghĩ và năng lượng của mình hướng tới việc tạo ra thực tế mà bạn mong muốn. Về bản chất, chánh niệm và trọng tâm thời điểm hiện tại phục vụ như một công cụ quan trọng trong hành trình của bạn để trở thành những gì bạn nghĩ. Chúng giúp bạn kiểm soát suy nghĩ của mình và ảnh hưởng đến thực tế của mình. Vì vậy, đừng coi thường sức mạnh của bây giờ. Đó là nơi mà khả năng thực sự của bạn để định hình cuộc sống của bạn nằm. Chương 9. Khai thác luật hấp dẫn. Khi bạn đang hành trình hướng tới hiện thực hóa suy nghĩ của mình, hiểu và sử dụng luật hấp dẫn có thể phục vụ như một đồng minh mạnh mẽ. Nguyên tắc phổ quát này cho thấy rằng, giống như thu hút giống như, những suy nghĩ tích cực mang lại những sự kiện tích cực, trong khi những suy nghĩ tiêu cực dẫn đến kết quả tiêu cực. Đây không phải là ma thuật mà là một quy luật chi phối thực tế của bạn. Để khai thác luật hấp dẫn, bạn cần nhận thức được suy nghĩ và cảm xúc của mình. Suy nghĩ của bạn giống như một nam châm, thu hút những trải nghiệm phù hợp với chúng. Nếu bạn liên tục chìm đắm trong nỗi sợ hãi và thất bại, bạn có khả năng thu hút nhiều thứ giống nhau hơn. Mặt khác, nếu bạn chuyển trọng tâm sang sự tích cực và thành công, bạn sẽ bắt đầu thu hút các trường hợp có lợi. Điều đó nói rằng, không phải là bỏ qua những cảm xúc tiêu cực của bạn, hoặc giả vờ như chúng không tồn tại. Đó là về việc thừa nhận chúng, sau đó có ý thức quyết định chuyển trọng tâm của bạn. Điều này về bản chất là luật hấp dẫn, thể hiện thực tế mong muốn của bạn bằng cách kiểm soát suy nghĩ của bạn. Nhưng hãy nhớ, luật hấp dẫn không phải là một kế hoạch làm giàu nhanh chóng. Nó đòi hỏi sự kiên nhẫn, bền bỉ và, quan trọng nhất, là niềm tin. Bạn phải thực sự tin tưởng vào khả năng thu hút những gì bạn muốn. Đó là một quá trình liên tục, cần thực hành và cam kết. Luật hấp dẫn không phải là lối thoát khỏi thực tế, mà là một công cụ để tạo ra một cái tốt hơn. Nó nhận ra rằng bạn có sức mạnh để định hình kinh nghiệm và kết quả của mình. Bằng cách khai thác luật này, bạn đang kiểm soát suy nghĩ của bạn và lần lượt là thực tế của bạn. Chương 10. Sắp xếp suy nghĩ và hành động của bạn. Khai thác sức mạnh của luật hấp dẫn là một bước quan trọng, nhưng cuộc hành trình không dừng lại ở đó. Bạn cũng phải sắp xếp hành động của mình với suy nghĩ để thực sự thể hiện mong muốn của mình. Bạn không thể chỉ hình dung thành công mà phải thực hiện các bước quyết tâm hướng tới nó. Hãy nghĩ về suy nghĩ của bạn như kiến trúc sư của thực tế và hành động của bạn như những người xây dựng. Kiến trúc sư có thể thiết kế cung điện lộng lẫy nhất, nhưng nó vẫn chỉ là một tưởng tượng nếu không có những người xây dựng. Tương tự, suy nghĩ của bạn cần hành động để chuyển thành hiện thực. Nó không đủ để suy nghĩ tích cực và mong đợi kết quả tích cực. Bạn cần hành động theo những cách phù hợp với suy nghĩ của mình. Nếu bạn đang nuôi dưỡng những suy nghĩ về thể dục và sức khỏe, nhưng hành động của bạn bao gồm ăn uống không lành mạnh và không tập thể dục, bạn gửi những thông điệp mâu thuẫn đến vũ trụ. Nó giống như chèo thuyền theo hai hướng cùng một lúc, bạn sẽ không đi xa.
Nhưng khi suy nghĩ và hành động của bạn đồng bộ, bạn không chỉ chèo thuyền mà còn chèo thuyền với gió sau lưng. Sự liên kết này không phải lúc nào cũng dễ dàng. Nó đòi hỏi sự tự nhận thức, kỷ luật và nhất quán. Nhưng kết quả đáng để nỗ lực, biến đổi không chỉ thực tế của bạn mà còn nhận thức của bạn về bản thân. Chương 11. Thể hiện sự phong phú và thịnh vượng. Khám phá suy nghĩ tập trung vào sự phong phú và thịnh vượng có thể trở thành người thay đổi cuộc chơi trong cuộc sống của bạn. Nó không chỉ là về suy nghĩ tích cực, mà còn về việc trau dồi một thái độ tích cực, nơi bạn tin rằng những điều tốt đẹp không chỉ có thể xảy ra mà chúng sẽ xảy ra. Để thể hiện sự phong phú và thịnh vượng, trước tiên bạn cần xác định những từ này có ý nghĩa gì với bạn. Sự phong phú không chỉ là của cải vật chất, nó có thể là niềm vui dồi dào, sức khỏe hoặc các mối quan hệ. Tương tự, thịnh vượng không chỉ là thành công về tài chính, nó có thể phản ánh một sự nghiệp thịnh vượng hoặc phát triển cá nhân thịnh vượng. Định nghĩa của bạn về những thuật ngữ này là chìa khóa để hiểu những gì bạn đang thực sự tìm kiếm. Bước tiếp theo là căn chỉnh suy nghĩ của bạn với kết quả mong muốn. Nếu bạn liên tục tập trung vào việc thiếu, bạn sẽ thu hút nhiều hơn sự thiếu hụt. Nhưng bằng cách tập trung vào sự phong phú và thịnh vượng, bạn đang tạo ra một sức mạnh năng lượng thu hút kết quả tích cực. Điều này không có nghĩa là bỏ qua những tình huống tiêu cực, mà là chọn tập trung vào những mặt tích cực tiềm năng. Chương 12. Kết nối cơ thể và tâm trí. Khám phá miền kết nối giữa cơ thể và tâm trí là điều quan trọng để hiểu rằng suy nghĩ và cảm xúc có thể sâu sắc ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất và hạnh phúc của bạn. Hãy nhớ rằng tâm trí của bạn không chỉ là một thực thể lơ lửng trong đầu bạn, nó còn giao tiếp với mọi tế bào trong cơ thể, ảnh hưởng đến cách bạn cảm nhận và hoạt động. Căng thẳng là một ví dụ điển hình. Cơ thể sẽ giải phóng hormone đáp ứng với căng thẳng, có thể làm huyết áp tăng, tiêu hóa chậm lại và hệ thống miễn dịch bị ức chế. Tiếp xúc với căng thẳng kéo dài có thể dẫn đến các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng. Ngược lại, những suy nghĩ và cảm xúc tích cực có thể tăng cường khả năng chữa bệnh tự nhiên của cơ thể. Kết nối cơ thể và tâm trí không chỉ liên quan đến bệnh tật mà còn liên quan đến sức khỏe. Các hoạt động như thiền, yoga và chánh niệm có thể hữu ích trong việc thúc đẩy mối quan hệ tích cực giữa tâm trí và cơ thể. Những thực hành này giúp bạn thư giãn, giảm căng thẳng và cải thiện sức khỏe tổng thể. Nhưng đừng nghĩ rằng đó chỉ là về việc kiểm soát suy nghĩ, nó cũng là về việc lắng nghe cơ thể của bạn. Nếu bạn cảm thấy mệt mỏi hoặc không khỏe, đó có thể là cách cơ thể báo hiệu rằng có điều gì đó không ổn trong tâm trí. Kết nối giữa cơ thể và tâm trí cho thấy sức mạnh của suy nghĩ vượt xa thế giới tinh thần đơn thuần. Vì vậy, hãy chú ý đến những gì bạn nghĩ và cảm nhận, vì nó không chỉ ảnh hưởng đến tâm trí mà còn định hình thực tế của bạn. Chương 13. Phát triển một tư duy được trao quyền. Để phát triển một tư duy được trao quyền, trước tiên, bạn cần tin vào khả năng kiểm soát của mình và định hình suy nghĩ cũng như cảm xúc của bạn. Đây không phải là việc kìm nén cảm xúc hoặc phớt lờ những suy nghĩ tiêu cực, mà đúng hơn là thừa nhận chúng và chọn cách bạn trả lời. Bước đầu tiên là nhận thức. Bạn không thể thay đổi những gì bạn không biết. Hãy chú ý đến các kiểu suy nghĩ của bạn và phản ứng cảm xúc của bạn. Đừng phán xét hay chỉ trích bản thân. Quan sát, bạn sẽ bắt đầu nhận ra các mẫu và kích hoạt có thể không phục vụ bạn tốt. Tiếp theo, thực hành lòng trắc ẩn. Không phải lúc nào cũng dễ dàng thay đổi các mẫu suy nghĩ lâu đời và bạn nhất định phải vấp ngã. Điều đó không sao. Thay vì mắng mỏ bản thân khi bạn rơi vào thói quen cũ, hãy thể hiện lòng tốt và sự hiểu biết. Hãy nhớ rằng bạn đang làm việc để cải thiện chứ không phải để hoàn hảo. Bây giờ, hãy đưa các mẫu suy nghĩ, mong muốn của bạn vào hành động. Hình dung người bạn muốn trở thành và tư duy bạn muốn thể hiện. Sau đó bắt đầu cư xử như thể bạn đã là người đó. Suy nghĩ của bạn sẽ điều chỉnh để phản ánh hành động của bạn theo thời gian. Cuối cùng, bao quanh bạn với những người tích cực, môi trường và trải nghiệm nâng cao. Bạn có thể hỗ trợ hành trình của mình đến một tư duy được trao quyền. Những yếu tố này sẽ đóng vai trò như lời nhắc nhở về những gì bạn đang làm việc hướng tới và cung cấp động lực để tiếp tục. Phát triển một tư duy được trao quyền là một hành trình, không phải là một điểm đến. Sự kiên nhẫn, sự kiên trì và rất nhiều tình yêu dành cho bản thân đều cần thiết. Nhưng khi bạn bắt đầu căn chỉnh suy nghĩ của bạn
với thực tế mong muốn của bạn, bạn sẽ thấy rằng bạn thực sự trở thành những gì bạn nghĩ. Chương 14. Bao trùm tư duy phát triển. Bây giờ chúng ta hãy khám phá khái niệm về tư duy phát triển. Đây là một cách tiếp cận biến đổi có thể cách mạng hóa cách bạn nhìn nhận những thách thức, thất bại và tiềm năng của chính bạn. Cách suy nghĩ này ban đầu được nhà tâm lý học Carol Dweck nói rõ là niềm tin rằng khả năng của một người có thể được cải thiện bằng cách áp dụng sự cống hiến, nỗ lực và lao động. Nó không chỉ là về tài năng thô hay trí thông minh cố định. Hãy tưởng tượng bạn đang phải đối mặt với một vấn đề dường như không thể vượt qua. Nếu bạn có một tư duy cố định, bạn có khả năng từ bỏ suy nghĩ rằng bạn chỉ đơn giản là không đủ thông minh hoặc đủ kỹ năng. Ngược lại, nếu bạn có một tư duy phát triển, bạn sẽ xem vấn đề như một thách thức, cho bạn cơ hội học hỏi và phát triển. Bạn sẽ hiểu rằng nỗ lực và sự kiên trì, không phải tài năng thiên bẩm, là chìa khóa thành công. Chương 15. Giải phóng hành lý đầy cảm xúc. Giải nén hành lý tình cảm của bạn là một bước quan trọng để trở thành những gì bạn nghĩ. Nó cho phép bạn giảm bớt sức nặng của những trải nghiệm trong quá khứ. Điều đó có thể giữ bạn lại bằng cách giữ lấy những nỗi đau cũ, thất vọng hoặc sợ hãi. Về cơ bản, bạn cho phép những trải nghiệm đó định hình suy nghĩ của bạn và mở rộng thực tế của bạn. Nhưng không phải lúc nào cũng dễ dàng buông bỏ. Những cảm xúc này có thể cảm thấy như một phần của bản sắc của bạn. Chúng quen thuộc và ngay cả khi đau đớn, có một sự thoải mái trong sự quen thuộc đó. Đó là nơi bạn phải nhắc nhở chính mình rằng bạn không phải là quá khứ của bạn. Bạn là một cá nhân đang phát triển với sức mạnh để xác định lại thực tế của bạn. Bắt đầu bằng cách thừa nhận những cảm xúc này. Cảm thấy bị tổn thương hoặc tức giận cũng không sao. Đây là những cảm xúc hợp lệ và bằng cách nhận ra chúng, bạn đang thực hiện một bước quan trọng để chữa bệnh. Hãy nỗ lực để xác định nguồn gốc của những cảm giác này. Nó có phải là một mối quan hệ trong quá khứ hay một sự kiện đau thương? Hiểu nguồn có thể giúp bạn bắt đầu tách mình ra khỏi những cảm xúc này. Công việc tiếp theo là về sự tha thứ. Điều này không có nghĩa là quên hoặc dung túng cho những hành động gây ra nỗi đau, mà là về việc giải phóng sự kiểm soát mà những kinh nghiệm này đã có đối với bạn. Đó là về việc chọn để tiến về phía trước và tạo ra một câu chuyện mới cho chính bạn. Chương 16. Thực hành lòng biết ơn và sự đánh giá cao. Thực hành bày tỏ lòng biết ơn và sự đánh giá cao thường xuyên có thể thay đổi quan điểm của bạn một cách đáng kể, hướng suy nghĩ của bạn theo hướng tích cực và phong phú. Nghĩ về nó, khi bạn tập trung vào những gì bạn biết ơn, còn lại rất ít chỗ cho sự tiêu cực hoặc cảm giác khan hiếm. Đây không chỉ là một lý thuyết cảm thấy tốt, nó được hỗ trợ bởi nghiên cứu khoa học thần kinh. Lòng biết ơn có thể làm tăng sản xuất serotonin, một chất dẫn truyền thần kinh giúp nâng cao tâm trạng của bạn. Bây giờ bạn có thể đang nghĩ, nhưng tôi không có bất cứ điều gì để biết ơn. Đó là nơi bạn đang nhầm lẫn. Mọi người đều có điều gì đó để biết ơn. Nó có thể là mặt trời chiếu sáng bên ngoài, một cuốn sách hay mà bạn đã đọc, hoặc thậm chí thực tế là bạn đang thở. Đó là việc tìm kiếm niềm vui và giá trị trong những điều nhỏ nhặt mà khi tích lũy lại không nhỏ chút nào. Nhưng làm thế nào để bạn thực hành lòng biết ơn? Bắt đầu bằng cách ghi nhật ký biết ơn. Tạo thói quen ghi lại 3 điều mà bạn biết ơn mỗi ngày. Chúng không cần phải hoành tráng, ngay cả những điều đơn giản nhất cũng được tính. Bạn sẽ sớm nhận ra còn rất nhiều điều hơn những gì bạn từng tưởng tượng để biết ơn. Chương 17. Kết hợp thiền và suy ngẫm. Trong khi thực hành lòng biết ơn và sự đánh giá cao đặt nền tảng cho suy nghĩ tích cực, kết hợp thiền và suy ngẫm vào thói quen hàng ngày của bạn có thể củng cố thêm tư duy này. Bạn sẽ thấy rằng thiền không chỉ là để giải tỏa tâm trí của bạn, mà còn là để nuôi dưỡng ý thức về bản thân. Điều này giúp bạn hiểu suy nghĩ của mình và cảm giác của bạn tốt hơn. Thiền, chẳng hạn, cho phép bạn tập trung suy nghĩ của mình và tạo ra một trạng thái bình tĩnh của tâm trí. Nó không phải là làm trống tâm trí của bạn, mà đúng hơn là quan sát suy nghĩ của bạn mà không phán xét. Đây là một thực hành giúp bạn nhận ra kiểu suy nghĩ của bạn và cách chúng ảnh hưởng đến thực tế của bạn. Nó giống như bước ra ngoài chính mình và xem một bộ phim về suy nghĩ của riêng bạn. Đó có thể là một trải nghiệm chiếu sáng. Mặt khác, phản ánh là nhìn lại suy nghĩ, hành động và trải nghiệm của bạn với con mắt quan trọng.
Nó cho phép bạn xác định các mẫu, học hỏi từ những sai lầm của bạn và phát triển như một con người. Khi bạn phản ánh, bạn đang tiến hành tự đánh giá, kiểm tra cách bạn đã xử lý các tình huống và xác định những gì bạn có thể làm khác đi trong tương lai. Kết hợp các hoạt động này vào thói quen hàng ngày của bạn sẽ không dẫn đến sự thay đổi ngay lập tức trong cuộc sống của bạn. Đây là một thủ tục chậm, đòi hỏi sự kiên nhẫn và cống hiến từ phía bạn. Nhưng theo thời gian, bạn sẽ bắt đầu nhận thấy những thay đổi tinh tế trong suy nghĩ của mình, nhận thức rõ hơn về các kiểu suy nghĩ của mình và cách chúng định hình thực tế của bạn. Cuối cùng, bạn sẽ nhận ra rằng bạn không chỉ đơn thuần là người đứng ngoài cuộc cho sự tồn tại của bạn, mà là một người chơi tích cực trong quá trình tạo ra thực tế của bạn. Chương 18. Sắp xếp lại thách thức như cơ hội. Khi bạn sẵn sàng chấp nhận sự thay đổi quan điểm, bạn có thể bắt đầu nhận thức các vấn đề không phải là trở ngại, mà là cơ hội để phát triển cá nhân và giáo dục thêm. Quá trình này được gọi là tái cấu trúc. Không phải là giả vờ rằng mọi thứ đều ổn khi nó không phải, mà là về việc tìm kiếm thêm cách xây dựng để xem tình huống của bạn. Tái cấu trúc là một công cụ mạnh mẽ bạn có thể sử dụng để thay đổi suy nghĩ của mình. Đó là một cách thay đổi cách bạn diễn giải kinh nghiệm của bạn, do đó thay đổi cách bạn phản ứng với chúng. Nó không phủ nhận thực tế hoàn cảnh của bạn, nhưng nhìn thấy chúng trong một ánh sáng khác. Thay vì xem những trở ngại là vấn đề không thể vượt qua, bạn có thể xem chúng là cơ hội để học hỏi và phát triển. Ví dụ, hãy nói bạn đã bị từ chối thăng chức tại nơi làm việc. Thay vì xem đây là một thất bại, bạn có thể xem nó như một cơ hội để đạt được cái nhìn sâu sắc về những kỹ năng hoặc kinh nghiệm mà bạn cần phát triển để được xem xét trong tương lai. Đây là cơ hội để có một cuộc trò chuyện với sếp của bạn về những gì bạn có thể làm để cải thiện và thăng tiến trong sự nghiệp của bạn. Tái cấu trúc không phải là bỏ qua tiêu cực, mà là nhìn thấy tiềm năng thay đổi tích cực. Đó là về việc hiểu rằng suy nghĩ của bạn hình thành thực tế của bạn. Vì vậy, thay đổi suy nghĩ của bạn có thể thay đổi thực tế của bạn. Điều này không có nghĩa là bạn sẽ không bao giờ gặp khó khăn, nhưng nó có nghĩa là bạn có thể đối mặt với chúng một cách tích cực hơn, với tư duy xây dựng. Điều quan trọng cần nhớ là sự tái cấu trúc không xảy ra trong một sớm một chiều. Đó là một kỹ năng cần thực hành. Nhưng với thời gian và nỗ lực, bạn có thể bắt đầu coi thách thức là cơ hội và làm như vậy. Bạn sẽ trở nên kiên cường hơn, thích ứng và được trao quyền để định hình thực tế của bạn. Chương 19. Trao dồi tình yêu bản thân và sự chấp nhận. Thường xuyên luyện tập tình yêu và sự chấp nhận bản thân là một bước thiết yếu để bắt đầu thay đổi cách bạn nghĩ, vì nó cho phép bạn đánh giá cao điểm mạnh của mình và thừa nhận điểm yếu mà không phán xét. Khi bạn nuôi dưỡng tình yêu bản thân, bạn đang đặt nền móng cho những suy nghĩ tích cực và thái độ về chính mình. Quan điểm tích cực này sau đó thấm vào tiềm thức của bạn, ảnh hưởng đến hành động và phản ứng của bạn, và cuối cùng định hình thực tế của bạn. Dành một chút thời gian để suy ngẫm về cách bạn nói chuyện với chính mình. Bạn có sử dụng những từ ngữ tử tế và yêu thương không? Hay bạn thường xuyên chỉ trích và phê phán? Tự nói chuyện là một công cụ mạnh mẽ để chấp nhận bản thân. Nếu bạn liên tục chỉ trích bản thân vì những thiếu sót, bạn đang tạo ra một thực tế mà bạn không bao giờ cảm thấy đủ tốt. Ngược lại, nếu bạn có thể học cách nói chuyện với chính mình bằng lòng trắc ẩn, thừa nhận khuyết điểm, nhưng cũng nhận ra giá trị của bản thân, bạn có nhiều khả năng tạo ra một thực tế phản ánh tình yêu bản thân đó. Điều quan trọng cần nhớ là tình yêu và sự chấp nhận bản thân không có nghĩa là bỏ qua điểm yếu hoặc giả vờ chúng không tồn tại. Đó là chấp nhận chúng với lòng trắc ẩn và sử dụng chúng như những bước đệm để phát triển cá nhân. Bạn không hoàn hảo và điều đó không sao cả. Điều quan trọng là bạn không ngừng học hỏi, phát triển và trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Trau dồi tình yêu và sự chấp nhận bản thân cần có thời gian và nỗ lực có chủ đích, nhưng đó là một hành trình đáng để bắt đầu. Hãy nhớ, bạn trở thành những gì bạn nghĩ, vì vậy hãy bắt đầu tin rằng bạn xứng đáng được yêu và chấp nhận, và xem thế giới của bạn biến đổi để phản ánh niềm tin này. Chương 20. Bao quanh bạn với những ảnh hưởng tích cực. Cũng giống như việc bạn nuôi dưỡng tình yêu bản thân, điều quan trọng không kém là bao quanh mình với những ảnh hưởng tích cực. Đây là những cá nhân sẽ thúc đẩy một môi trường
hỗ trợ cho sự phát triển của bạn. Không thể đánh giá thấp tác động của họ. Họ sẽ động viên bạn khi bạn vấp ngã, ăn mừng những chiến thắng của bạn và đưa ra những lời phê bình mang tính xây dựng để giúp bạn cải thiện. Về cơ bản, những ảnh hưởng tích cực giúp hình thành các mẫu suy nghĩ của bạn, củng cố niềm tin và sự lạc quan. Tuy nhiên, điều cần hiểu là những ảnh hưởng tích cực không chỉ là những người nói với bạn những gì bạn muốn nghe. Họ là những cá nhân thách thức, truyền cảm hứng và thúc đẩy bạn trở thành phiên bản tốt nhất của mình. Họ thực sự muốn bạn thành công và sẽ làm mọi thứ có thể để hỗ trợ trong hành trình của bạn. Tuy nhiên, hãy lưu ý đến sự khác biệt tinh tế giữa những ảnh hưởng tích cực và những người chỉ nuôi dưỡng cái tôi của bạn. Loại sau có thể dẫn bạn đến sự tự mãn và củng cố tầm quan trọng của bản thân, trong khi những ảnh hưởng tích cực sẽ liên tục thúc đẩy sự phát triển, khiêm tốn và kiên cường. Hãy xem xét vòng tròn hiện tại của bạn. Có những người tiêu hao năng lượng của bạn hoặc liên tục mang lại tiêu cực không? Nếu vậy, có thể đã đến lúc cho một số thay đổi. Đôi khi, không phải là cắt đứt mối quan hệ với mọi người, mà là mở rộng vòng kết nối của bạn để bao gồm nhiều ảnh hưởng tích cực hơn. Đây không phải lúc nào cũng là một nhiệm vụ dễ dàng, nhưng đó là một bước thiết yếu để tạo ra một môi trường tinh thần lành mạnh cho chính mình. Chương 23. Đạt được cân bằng cuộc sống, công việc. Thường xuyên, bạn có thể thấy mình đang đấu tranh để đạt được sức khỏe, đặc biệt là cân bằng cuộc sống và công việc. Khi suy nghĩ của bạn liên tục bị che khuất bởi căng thẳng liên quan đến công việc và lo lắng, điều đó không phải là hiếm gặp. Trên thực tế, đây là một vấn đề phổ biến mà hàng triệu người phải đối mặt. Nhưng điều quan trọng cần nhớ là suy nghĩ của bạn có sức mạnh định hình thực tế của bạn. Điều gì sẽ xảy ra nếu bạn có thể sử dụng sức mạnh này để làm lợi thế cho mình? Bây giờ, hãy tưởng tượng một cái cân. Một bên là cam kết với công việc, bên còn lại là cuộc sống cá nhân của bạn. Mục tiêu là giữ cho chiếc cân này cân bằng. Nhưng làm thế nào bạn có thể đạt được điều này khi bạn liên tục bị tấn công bởi những suy nghĩ về các thời hạn sắp tới, nhiệm vụ chưa hoàn thành và trách nhiệm ràng buộc? Đây là lúc sức mạnh của suy nghĩ của bạn xuất hiện. Bằng cách chọn một cách có ý thức để chuyển trọng tâm từ tiêu cực sang tích cực, bạn có thể bắt đầu ảnh hưởng đến sự cân bằng của chiếc cân. Thay vì lo lắng về những nhiệm vụ chưa hoàn thành, hãy nghĩ đến sự hài lòng bạn sẽ cảm thấy khi chúng được hoàn thành. Thay vì lo lắng về trách nhiệm ràng buộc, hãy coi chúng như cơ hội để phát triển cá nhân. Tuy nhiên, hãy nhớ rằng nó không chỉ là về suy nghĩ tích cực, mà còn là về việc thực hiện những thay đổi có ý thức trong lối sống của bạn. Thiết lập ranh giới rõ ràng, ưu tiên sức khỏe và cam kết nghỉ giải lao thường xuyên. Nó cũng là về việc hiểu rằng bạn có thể nói không khi bạn cảm thấy quá tải. Chương 24. Chia sẻ hành trình biến đổi của bạn. Bạn đã bao giờ nghĩ đến việc chia sẻ hành trình biến đổi của mình như một công cụ mạnh mẽ trong quá trình cải thiện bản thân chưa? Thể hiện kinh nghiệm của bạn một cách cởi mở, dù là qua văn bản, lời nói hay bất kỳ hình thức giao tiếp nào khác, có thể tác động sâu sắc đến sự phát triển cá nhân của bạn. Đây là phương pháp để phân tích ý tưởng, nhận biết các mẫu và đạt được một sự hiểu biết sâu sắc hơn về cách tâm trí của bạn ảnh hưởng đến thế giới xung quanh. Hành động chia sẻ không chỉ đơn giản là kể lại trải nghiệm của bạn, đó là phân tích hành trình, công nhận những thất bại và thành tựu của bạn, và quan trọng nhất, thừa nhận sự phát triển của chính bạn. Khi chia sẻ, bạn không tìm kiếm sự xác nhận hay phê duyệt, mà đang tiến một bước trong việc nắm lấy kinh nghiệm và hiểu rõ hơn quá trình suy nghĩ của mình. Mặc dù có thể cảm thấy đáng sợ lúc đầu, hãy nhớ rằng tính dễ bị tổn thương là một sức mạnh, không phải điểm yếu. Chia sẻ hành trình của bạn không có nghĩa là bạn phải tiết lộ mọi chi tiết trong cuộc sống. Đó là về việc mở lòng với cách suy nghĩ của bạn, đã định hình thực tế của bạn và sự biến đổi đã diễn ra. Hành trình của bạn là duy nhất và xứng đáng để chia sẻ. Bạn có thể ngạc nhiên về những hiểu biết mà bạn có được và những kết nối bạn tạo ra khi bắt đầu chia sẻ kinh nghiệm của mình. Sau tất cả, hành trình của mỗi cá nhân là một lời khẳng định mạnh mẽ về sức mạnh biến đổi của suy nghĩ. Đừng để sự hoài nghi ngăn cản bạn. Vâng, thay đổi suy nghĩ của bạn có vẻ khó khăn, nhưng hãy nhớ rằng đó là một cuộc hành trình dần dần, không phải một cú lật qua đêm. Bạn có sức mạnh để định hình thực tế của mình, vậy tại sao không khai thác nó?
Bắt đầu nhỏ, nhất quán và ăn mừng sự tiến bộ của bạn. Hãy nắm lấy sự kỳ diệu trong suy nghĩ của bạn, tình yêu bản thân mới và các mối quan hệ hỗ trợ xung quanh bạn. Hành trình của bạn để trở thành những gì bạn nghĩ bắt đầu ngay bây giờ. Hãy tin tưởng vào quá trình và làm cho nó có giá trị. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến phút cuối cùng. Bây giờ, hãy thể hiện tình yêu của bạn bằng cách nhấn nút đăng ký ngay bên dưới. Chia sẻ video này đến bạn bè và để lại bình luận ý kiến của bạn nhé. Cùng nhau, chúng ta sẽ tạo nên một cộng đồng thật sôi động.